thi đại học thất bại, tôi được gửi đến một ngôi trường tư, trường đại học dã khôn tư nhân xa xôi. Ngày đầu tiên đến trường đại học này, tôi đã được thông báo rằng phải đọc kỹ từng quy tắc của trường. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Và khi tôi hỏi, điều gì sẽ xảy ra nếu không tuân theo những quy tắc kỳ lạ đó, học trưởng Tiết Đại tôi đột nhiên cười rất kỳ lạ. Ánh mắt anh ấy nhìn chằm chằm vào tôi khiến lưng tôi hơi lạnh. Tôi nghe anh ấy chậm rãi nói từng chữ, sẽ bị ăn thịt. Ngôi trường này thật kỳ lạ. Tôi cảm thấy vô cùng kỳ lạ, bởi vì học sinh của trường này mở miệng ngậm miệng đều nhấn mạnh nói phải tuân thủ quy tắc. Quy tắc là bút viết màu đỏ, được viết ở trên tường. Có thể xem những quy tắc này ở bất cứ đâu, đều không quá lạ. Bởi vì ở trường này là chuyện bình thường, giống như trên tường phòng ngủ viết. Sau khi tắt đèn lúc 10 giờ tối, phòng ngủ không thể có ánh sáng nữa. Phải làm việc và nghỉ ngơi theo đúng lịch trình của trường. Phòng ngủ có ánh sáng sau khi tắt đèn sẽ được đánh giá là phòng ngủ kém. Sau 10 giờ nhớ đóng cửa sổ phòng ngủ. Không được ra khỏi phòng ngủ sau 10 giờ. Nửa đêm nếu như nhìn thấy cửa phòng ngủ là nửa mở. Trong trường hợp không có gì lạ, xin vui lòng nhanh chóng đóng cửa. Nếu bạn nhìn thấy một cái bóng lạ trên cửa sổ, xin coi như không nhìn thấy. Phòng ngủ không được bỏ trốn vào ban đêm. Có bạn học bỏ trốn không được mở cửa cho người đó. Đừng tùy tiện cho phép bạn học lạ vào phòng ngủ, đặc biệt là buổi tối. Trong phòng không có gương. Nếu bạn nhìn thấy gương trong phòng ngủ, xin hãy tránh xa ngay lập tức. Nhớ kỹ, đừng bao giờ soi gương trong phòng ngủ. Trong phòng ngủ, gặp phải chuyện khó xử lý, có thể tìm chủ nhiệm lớp giải quyết. Chủ nhiệm lớp có quyền từ chối không giúp bạn. Nhắc nhở, giáo viên chủ nhiệm lớp thích học sinh giỏi nghe lời. Trở thành học sinh giỏi mới có thể được giúp đỡ khi gặp khó khăn. Hầu hết các quy tắc có vẻ bình thường, ngoại trừ việc không có gương. Tôi lặng lẽ ghi nhớ sơ sơ ở trong lòng. Trực, cậu thật sự định làm theo mấy quy tắc đó à? Bạn cùng phòng Lâm Lâm từ ngoài cửa vào. Cô ấy vừa mua đồ từ cửa hàng tạp hóa của trường về. Bây giờ thấy tôi nhìn chằm chằm vào những quy tắc kỳ lạ đó, hơi khinh thường. Lâm Lâm không giống chúng tôi. Cô ấy trông như một cô gái được gia đình nuông chiều từ nhỏ, vô cùng kiêu ngạo. Và tôi cũng quen rồi. Từ nhỏ đến lớn tôi đều hiểu một đạo lý: trẻ ngoan ngoãn sẽ có kẹo để ăn. Vì vậy, đối với những quy tắc kỳ lạ, trong tiềm thức tôi muốn tuân thủ. Tôi không để ý Lâm Lâm, chính mình yên lặng trở về bên giường của mình. Rõ ràng thấy tôi không để ý đến cô ấy, cảm thấy tôi hạ mặt mũi cô ấy, càng khinh thường tôi. Thật xui xẻo, làm thế nào lại ở cùng phòng với một người cứng nhắc như cậu? Cạch. Vừa vặn một người bạn cùng phòng khác Huệ Huệ từ bên ngoài trở về. Cô ấy cảm nhận được bầu không khí kỳ lạ của phòng ngủ, mở miệng nhẹ nhàng nói: các cậu đều ở phòng ngủ à? Tôi vừa đi dạo một vòng, phát hiện ở trường này, nơi nào cũng có quy tắc viết bằng bút đỏ này. Thật là kỳ lạ. Nếu chúng ta tuân thủ tốt thì chắc không sao đâu. Đúng vậy đấy, tôi cũng cảm thấy nên tuân thủ quy tắc. Lý Gia Kỳ nhỏ giọng nói: vậy thì tùy các cậu. Dù sao, tôi không quan tâm đến những quy tắc gì đó. Lâm Lâm lạnh lùng nói: phòng ngủ của chúng tôi là phòng ngủ 4 người, ngoại trừ Lâm Lâm luôn thích châm biếm. Sống chung với hai người kia cũng rất hợp. Buổi tối, tôi tắm rửa xong và lên giường trước 9 giờ. Chui đầu vào trong giường và đi ngủ sớm. Đang ngủ, nửa mơ nửa tỉnh nửa mê, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động lớn. Đó hình như là một thứ to lớn đang di chuyển cơ thể, âm thanh cọ sát với sàn nhà. Tôi chưa kịp mở mắt, bộ não truyền tới báo động. Toàn thân tôi đều cứng đờ, bởi vì tôi cảm thấy có thứ gì đó ươn ướt. Nó nhỏ giọt vào mặt tôi. Mùi dì sắt nồng nặc và mùi hôi thối truyền tới. Tôi bóp chặt chăn cũng không dám động đậy. Một tiếng hét phát ra từ ngoài cửa. Rồi có tiếng gõ cửa điên cuồng. Mở cửa ra, mau mở cửa. Nó sắp đến rồi. Hình như là âm thanh của Lâm Lâm, Huệ Huệ, Lý Gia Kỳ. Từ từ, các cậu mau mở cửa. Tiếng đập cửa ngày càng to hơn, cùng với tiếng nghẹn ngào. Cầu xin các cậu, mở cửa cho tôi đi. Trong phòng ngủ không ai dám động đậy, nhưng tôi nghe rõ có 4 hơi thở nặng nề trong bóng tối. Vậy nếu Lâm Lâm ở bên ngoài, trong phòng làm sao có thể có 4 tiếng hít thở? Tôi không dám nghĩ kỹ, bởi vì tôi nghe thấy tiếng cọ sát với sàn nhà. Đã cách xa tôi, hình như đang đi về hướng cửa. Két một tiếng, cửa mở ra, mắt tôi lặng lẽ mở ra một khe hở. Trong phòng ngủ tối đen như mực, trong ánh sáng mơ, tôi thấy một con quái vật to lớn chậm rãi chui ra khỏi cửa. Mà Lâm Lâm kia ngã ở ngoài cửa kia cũng bị con quái vật đó kéo đi. Não tôi trống rỗng một lát. Mồ hôi lạnh trên trán toát ra từng chút một. Tôi thực sự sợ hãi. Nghĩ về những quy tắc trên tường,
Nửa đêm nếu như nhìn thấy cửa phòng ngủ là nửa mờ. Trong trường hợp không có gì lạ, Sinh vui lòng nhanh chóng đóng cửa. Tôi quyết định đánh cược. Sau khi nghe tiếng kêu đó ngày càng nhỏ đi, tôi không biết mình lấy đâu ra dũng khí. Nhanh chóng ra khỏi giường và chạy đến cửa, đóng cửa phòng ngủ lại. Tôi dựa vào cửa và thở hổn hển, cả người như mất hết sức. Nhớ lại thì thấy rất sợ hãi. Cái thứ ướt đẫm trên mặt tôi có lẽ là nước miếng của con quái vật đó. Nghĩ đến con quái vật vừa rồi ở ngay bên cạnh tôi, nhìn tôi chảy nước miếng, tôi không thể không cảm thấy buồn nôn. Nhớ sáng nay, học trưởng liên tục nhấn mạnh nhất định phải tuân thủ quy tắc của trường, nếu không sẽ bị quái vật ăn thịt. Tôi tưởng anh ấy đang đùa. Không ngờ ngôi trường này lại thực sự có quái vật ăn thịt người. Từ từ, cậu có biết đó là quái vật gì không? Lý Gia Kỳ với giọng khóc vang lên. Tôi không biết. Nửa ngày mới tìm lại được giọng nói của mình. Sao nó lại vào phòng ngủ của chúng ta? Càng nghĩ về nó, tôi càng thấy lạ. Trước khi tôi đi ngủ, đã đóng hết cửa ra vào và cửa sổ phòng ngủ của chúng tôi rồi. Mà lúc đó Lâm Lâm cũng ở phòng ngủ, gọi điện thoại với bạn trai cô ấy. Nhìn dáng vẻ của cô ấy, rõ ràng là sẽ không ra khỏi phòng nữa. Đáp lại tôi là tiếng khóc vỡ vụn của Lý Gia Kỳ. Cô ấy khóc rất lâu mới trả lời tôi. Cô ấy nói cô ấy đi gặp bạn trai, bảo chúng tôi để lại cửa cho cô ấy, lát nữa sẽ quay lại. Lý Gia Kỳ từ từ nhìn bên kia cửa sổ xem. Giọng nói run rẩy của Huệ Huệ vang lên. Hóa ra cô ấy cũng không ngủ. Tôi vô thức nhìn, chỉ nhìn một cái thôi, lại nhanh chóng quay đầu nhắc nhở bọn họ đừng nhìn. Bởi vì một trong những quy tắc viết, nếu bạn nhìn thấy một cái bóng lạ trên cửa sổ, xin coi như không nhìn thấy. Bên kia cửa sổ có một bóng đen mờ. Không thể nhìn thấy nó là gì, nhưng trong bóng tối, đôi mắt màu xanh lá cây nhìn chằm chằm vào phòng ngủ của chúng tôi. Tôi càng không dám động đậy, càng không dám ngủ tiếp. Phòng ngủ lại rơi vào yên lặng. Thời gian trôi qua rất chậm. Nó rất khó khăn với chúng tôi. Có lẽ trời đã có chút ánh sáng rồi. Lại nhìn về phía cửa sổ, cái bóng kỳ lạ đó đã biến mất rồi. Tôi mới dám chậm rãi bước chân về phía bên giường. Mở điện thoại ra xem một chút. Thời gian là 5:20, điện thoại không có sóng. Tôi trở lại giường. Tôi nằm trên giường lật đi lật lại, có chút không ngủ được. Vẫn còn chút sợ hãi. Lý Gia Kỳ, Huệ Huệ, hai người ngủ chưa? Giọng tôi hơi khàn. Không đâu, người trả lời tôi là Huệ Huệ. Tôi không ngủ được. Chúng ta chạy đi. Lý Gia Kỳ nghẹn ngào nói. Tôi sợ quá. Tôi cũng sợ. Nhưng trong lòng tôi cũng hiểu, trường này chắc là không dễ dàng ra ngoài đâu. Không chạy được đâu. Tôi lắc đầu. Không chấp nhận phương pháp này. Tôi trầm tư một chút, não bộ bình tĩnh phân tích. Một trong những quy tắc đó nói rằng chúng ta gặp phải chuyện khó giải quyết, bạn có thể tìm chủ nhiệm lớp xử lý. Tôi nghĩ tôi nên kể lại chuyện hôm qua của chúng ta. Phản ứng với chủ nhiệm lớp, Lý Gia Kỳ và Huệ Huệ đều không nói chuyện. Một sự im lặng bao trùm. Nhìn thấy phản ứng của họ, trong lòng tôi cũng có câu trả lời. Họ không tán thành cách làm này của tôi lắm. Khi trời vừa sáng, tôi đã đi vào phòng tắm. Vì sợ hãi, cho nên thân thể ra rất nhiều mồ hôi, trên người dinh dính rất khó chịu. Khi tôi quay lại, Lý Gia Kỳ và Huệ Huệ đều không ở trong phòng ngủ. Nhà trường thông báo trong 3 ngày làm quen hoàn cảnh trường, không có lớp học chuyên môn. Một mình tôi lại ngủ bù. Lúc tỉnh lại đã là 9 giờ rồi. Hu hu, Huệ Huệ ngồi ở trên giường khóc một mình. Thấy tôi thức dậy, miệng cô ấy vừa mở vừa đóng, một bộ dáng muốn nói lại thôi. Lý Gia Kỳ không về cùng cậu sao? Tôi cảm thấy hơi lạ. Hai người này hẳn là cùng nhau hợp đội, định bỏ học. Nhưng bây giờ chỉ có một người trở về. Tim tôi đập thình thịch. Không thể giải thích được, có linh cảm xấu. Quả nhiên, tôi nghe Huệ Huệ nói Lý Gia Kỳ bị quạ bắt đi rồi. Quạ có thể bắt người. Phản ứng đầu tiên của tôi là điều này thật điên rồ. Nhưng Huệ Huệ trông như thế này, thật sự giống như bị sốc lớn. Cô ấy vẫn đang khóc, nói lúc được lúc không sự trải qua của họ. Và tôi hơi hiểu, có lẽ là họ sẽ tìm một lý do nào đó xem có thể ra ngoài qua cổng trường không, thì bị ông bảo vệ chặn lại, chỉ vào bút đỏ trên tường và cho họ xem. Trường học ở vùng sâu vùng xa, nếu không phải nghỉ Tết thì không được rời khỏi trường học. Ngày nghỉ lễ cần ra trường cũng cần báo cáo. Sau khi giáo viên hiệu trưởng thông báo mới được ra khỏi trường. Có động vật và thú vật bên ngoài bức tường trường học, rất nguy hiểm. Sinh viên tự tiện đi ra ngoài, nhà trường phát hiện sẽ bị xử phạt nghiêm khắc. Sợ hãi cuối cùng lại chiến thắng lý trí. Lý Gia Kỳ và Huệ Huệ do dự 2 phút, quyết định trèo tường trốn khỏi cái trường. Lý Gia Kỳ vừa trèo qua,
cả người biến mất. Theo Huệ Huệ mô tả, bên ngoài trường học toàn là những sương mù xám xịt. Cùng cảnh chúng tôi đã xem khi chúng tôi đến đây, không giống nhau chút nào. Huệ Huệ không nhìn thấy Lý Gia Kỳ ở đâu, gọi cô ấy cũng không ai để ý, cho đến khi bên dưới có tiếng cười của lũ trẻ. Sau đó lao ra một đàn quạ. Trong miệng chúng nó, đó là chân tay của Lý Gia Kỳ. Điều này cũng có nghĩa là ở nơi Huệ Tệ không nhìn thấy, Lý Gia Kỳ bị phân thi thể rồi. Tôi đã gửi một loạt những điều kỳ lạ này, tất cả đều phản ánh cho chủ nhiệm lớp. Chủ nhiệm lớp chậm trễ trả lời mấy chữ, biết rồi. Làm theo quy tắc là được rồi. Hai người chúng tôi là tôi và Huệ Huệ, không dám xáo phạm một chút nào những quy tắc này. Lúc ăn trưa, hai người chúng tôi và Huệ Huệ cố ý xem quy tắc của nhà ăn. Chỉ vài câu đơn giản thôi. Không được phép lãng phí thức ăn. Trong nhà ăn không có thịt đầu thỏ. Nếu ai đó giới thiệu thịt đầu thỏ cho bạn, đừng để ý. Sau khi nhớ trong lòng, tôi và Huệ Huệ liền tìm một cái cửa sổ xếp hàng ăn cơm. Cửa sổ bên cạnh chúng tôi rất ít người. Huệ Huệ nhìn chằm chằm thêm vài cái nữa. Người phụ nữ trong cửa sổ hô hoán với cô ấy, thịt đầu thỏ tươi đây, hôm nay mới mở, bạn học có muốn đến thử không? Sắc mặt của tôi và Huệ Huệ bỗng nhiên trắng bệch. Còn phần thịt bạn học bên kia gọi, trông rất ngon. Chúng tôi không động lòng, lúc này có một người thèm nên cũng chạy qua đấy. Rõ ràng là những người đó không quan tâm đến luật lệ. Cũng có người cảm xúc lên đến đỉnh điểm, không thể không lớn tiếng chất vấn. Rõ ràng là trên tường bên kia viết rồi, nhà ăn của trường không có thịt đầu thỏ. Và tôi đã ăn thịt đầu thỏ trước đây. Thịt này có vẻ giống như là làm từ thứ gì đó không sạch sẽ. Quả nhiên anh ta nói ra lời này, nụ cười trên mặt dì nhà ăn lập tức đông cứng lại và biến thành một biểu cảm đáng sợ. Bạn học, đó là quy tắc trước đó, chưa kịp thay đổi. Đã nói rồi, hôm nay chúng tôi mới mở cửa, bạn vu khống chúng tôi như vậy, dì sẽ tức giận. Không khí toàn bộ nhà ăn lập tức trở nên căng thẳng. Huệ Huệ cũng sợ hãi nắm chặt tay tôi. Phía sau cửa sổ đó, bước ra hai người có biểu cảm khuôn mặt cứng nhắc và kéo cậu nam sinh đó vào trong. Tiếng hét thảm thiết truyền đến, nhưng không ai dám nói thay anh ta. Tôi và Huệ Huệ gọi phần ăn, nhưng cũng không thèm ăn. Anh ấy không xáo phạm quy tắc. Tại sao lại bị đối xử như vậy? Huệ Huệ thì thầm nói, tay cô ấy hơi run. Tôi lắc đầu, thấy không chắc chắn, có thể là do anh ta để ý đến nhân viên. Quy định rõ ràng trong quy tắc, nếu ai đó giới thiệu thịt thỏ cho bạn, đừng để ý. Người đàn ông đó đã xáo phạm điều đó. Tối về phòng ngủ. Lúc này trong phòng ngủ chỉ còn lại hai người là tôi và Huệ Huệ, vô cùng yên ắng. Tôi tắm xong, đang định đóng cửa phòng ngủ, một tay đặt trên cửa phòng ngủ. Xem rõ khuôn mặt của người đó, sắc mặt của tôi lập tức trở nên kỳ lạ. Bởi vì người đó chính là Lý Gia Kỳ đã chết như Lý Gia Kỳ đã bị phân xác. Sắc mặt Lý Gia Kỳ cũng không tốt, đặc biệt là khi gặp Huệ Huệ, biểu tình càng thêm quái dị. Huệ Huệ gặp lại Lý Gia Kỳ, sắc mặt lại trắng thêm một độ nữa, đóng cửa lại. Đừng để cô ấy vào. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng, Lý Gia Kỳ đã vào rồi. Cô ấy đã trở lại như trước kia. Có thể nói, nếu không phải Huệ Huệ nói cô ấy bị chặt xác, tôi sẽ không cảm thấy bất thường gì cả. Huệ Huệ, sao cậu không cho tôi vào? Lý Gia Kỳ một bộ dáng rất ủy khuất, nước mắt trong hốc mắt đều muốn rơi xuống. Tôi không có. Khuôn mặt của Trần Huệ Huệ rất đặc sắc, cuối cùng lại chỉ nói nhỏ một câu xin lỗi. Kiki, được rồi. Có thể Huệ Huệ nhìn nhầm rồi, cô ấy bị dọa đến tinh thần có chút không tốt lắm. Tôi cười đánh trống lảng. Chuyện này cứ như vậy đi qua. Nhưng chuyện tiếp theo lại khiến tôi không biết nên phản ứng thế nào. Tôi đã nhận được tin nhắn mà Lý Gia Kỳ gửi cho tôi. Cô ấy nói với tôi rằng Huệ Huệ trong phòng ngủ của chúng tôi không phải là Huệ Huệ thật. Huệ Huệ thật sự đã bị quái vật ăn thịt từ lâu rồi. Tôi ngạc nhiên, nửa ngày cũng không hiểu rõ ý nghĩa của mấy câu nói đơn giản này. Đột nhiên trả lời một dấu chấm hỏi. Câu trả lời của Lý Gia Kỳ rất nhanh. Sáng nay, tôi và cô ta định trốn khỏi trường. Chúng tôi sẽ tìm một lý do, xem có thể ra cổng trường không. Nhưng bị bảo vệ chặn lại. Cuối cùng đành phải chọn trèo tường. Nhưng Tư, cậu biết không, tôi và Huệ Huệ đi lạc rồi. Khi tôi tìm thấy cô ta, xác cô ta đang bị quái vật nhai nát. Lúc đó tôi đã biết bên ngoài trường học không có đường về nhà. Tôi lại leo tường trở về, nhưng tôi không biết tại sao trời đã tối rồi. Tư, đừng bao giờ tin tưởng Huệ Huệ. Bây giờ cô ta có thể không còn là người nữa. Nếu chúng ta muốn sống,
phải tìm một cơ hội để xử lý Huệ Huệ. Tôi nhìn những lời dài dòng của Lý Gia Kỳ, nhớ lời cô ta nói, nửa đầu với Huệ Huệ cũng tương tự nhau. Tôi chỉ không biết ai trong số họ là ma. Tôi vẫn chưa trả lời cô ấy. Ánh sáng chiếu trên màn hình điện thoại của tôi đột nhiên tối. Tôi ngẩng đầu lên, thấy Huệ Huệ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Từ từ, cậu đang xem gì vậy? Ánh sáng trên mặt đất nơi cô ta đang đứng tối dần. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi nhìn thấy sự nghi ngờ trong mắt cô ấy và cảm xúc không rõ ràng. Tôi không biết lịch sử trò chuyện của tôi và Lý Gia Kỳ cô ấy thấy được bao nhiêu, nhưng tôi rất chắc chắn vào lúc này Huệ Huệ chắc chắn cũng có vấn đề. Tôi đè nén nỗi sợ hãi trong lòng, nở một nụ cười rất cứng ngắc, cầm tay Huệ Huệ ở một bên nhẹ nhàng nói vào tai cô ấy. Huệ Huệ, tôi cũng cảm thấy Lý Gia Kỳ không phải là người. Trần Huệ Huệ trả lời vào tai tôi. Vậy chúng ta tìm một cơ hội rớt Lý Gia Kỳ đi. Khi cô ấy nói xong câu này, phòng ngủ vừa đúng lúc tắt đèn. Đèn trong phòng ngủ đột nhiên tắt. Đối diện với tôi, đột nhiên từ hư không xuất hiện thêm một cái gương khổng lồ. Và ngoài việc phản chiếu khuôn mặt trắng bệch của tôi trong gương, còn có một cái toàn thân sơn đen và có đôi cánh. Một thứ người không phải người, quả không phải Trần Huệ Huệ, cô ấy thật sự không phải người. Trong phòng ngủ có một quy tắc nói không được soi gương, là bởi vì liệu chiếc gương có phản chiếu những con quái vật ngụy trang trong đám đông. Vậy quy tắc này đang bảo vệ chúng ta, hay là đang bảo vệ quái vật? Lần đầu tiên tôi nghi ngờ những quy tắc này. Từ từ, cậu đang nhìn gì vậy? Sao cậu không nghe thấy tôi nói chuyện với cậu? Trần Huệ Huệ nhanh chóng phát hiện ra có gì đó không ổn với tôi. Nó quả nhiên lại khôi phục lại đôi mắt âm u kia, nhìn vào mắt tôi. Trần Huệ Huệ giống như không nhìn thấy tấm gương kia. Tôi biết rồi, không có gì đâu. Tôi lên giường trước. Tôi phát hiện chiếc gương đó đột nhiên biến mất. Lấy điện thoại ra trả lời Lý Gia Kỳ. Cảm ơn cậu, Kỳ. Tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn với Trần Huệ Huệ. Tôi sẽ cẩn thận. Tôi không nói với cô ta về cái gương, bởi vì bây giờ tôi nghi ngờ cả hai đều không phải là người. Thật kinh khủng. Chỉ trong một ngày, toàn bộ phòng ngủ hình như chỉ còn lại mình là bình thường. Đêm khiến người khác không yên tâm lại đến. Tiếng gõ cửa lúc ngủ, có ai ở đó không? Có thể mở cửa cho tôi vào không? Phòng ngủ của chúng tôi tối qua bật đèn bị ghi là ngủ kém rồi. Người bên ngoài dường như đang khóc. Nơi đó không còn có thể ở được nữa. Có thể cứu tôi không? Cầu xin các cậu, đừng mở cửa. Tôi lên tiếng ngăn cấm nói. Các quy tắc được nhấn mạnh. Đừng tùy tiện cho phép bạn học lạ vào phòng ngủ, đặc biệt là buổi tối. Nhưng Lý Gia Kỳ vẫn là đi mở cửa cho cô gái kia. Cô gái nói cảm ơn. Sau khi vào cửa cứ ở trong góc. Chỉ 1 phút thôi. Trần Huệ Huệ không biết bằng cách nào bò lên giường của tôi. Cô ta thì thầm vào tai tôi, từ từ. Chúng ta sẽ rót Lý Gia Kỳ ngay bây giờ. Đây là cơ hội tốt nhất. Nhiệt độ của cô ta rất lạnh, lời nói càng không có nhiệt độ. Tôi lại không để ý đến cô ta, bởi vì lúc này tôi thấy một thứ còn đáng sợ hơn. Bị dọa không nói được nữa. Người vừa vào lúc nãy, bạn học nữ luôn yên lặng ở trong góc. Thân thể cô ta lúc này hình như đang không ngừng thay đổi. Tôi hít sâu một hơi, mở to mắt. Hóa ra là con quái vật đã bắt Lâm Lâm đêm đó. Chính là nó. Tôi nhanh chóng mở cửa sổ. Cùng với tiếng kêu của quả ở bên ngoài, khoảnh khắc tôi nhảy ra khỏi cửa sổ, trong đầu chỉ có một ý nghĩ. Tôi phải sống. Tôi nghe tiếng con quái vật đó gào lên, rung rộng khàn khàn bảo Lý Gia Kỳ thật vô dụng, khiến chúng nó chạy mất hết rồi. Lý Gia Kỳ nghe được câu nói này, thay đổi sắc mặt, mắt đỏ lên. Da trên người cô ta cũng từng chút một bị căng ra. Cô ta cũng biến thành quái vật. He he, không sao đâu. Ở đây không phải còn có một con quạ sao? Thân thể của Trần Huệ Huệ dần dần chuyển sang màu đen, đầu bắt đầu biến thành hình dạng của một con quạ. Ngay lập tức, cô ta bay ra khỏi cửa sổ. Chỉ có 2 người chúng mày thôi, muốn nuốt chửng tao. Thật buồn cười. Con mồi để tao đi bắt, hai chúng mày ở lại đây chơi từ từ đi. Nói xong Trần Huệ Huệ bay về phía tôi. Huệ Huệ, cậu. Từ từ, nghe tôi nói này. Cậu tham gia với chúng tôi đi. Chỉ có thế để đảm bảo rằng cậu sẽ không dễ dàng bị những con quái vật khác để ý. Sau đó chúng ta lại cùng nhau rớt bọn Lý Gia Kỳ. Không, Huệ Huệ, tôi không muốn trở thành quái vật. Nếu cậu còn coi tôi là bạn, cậu để tôi về nhà được không?
Tôi không quay đầu lại liều mạng chạy trốn. Nỗi sợ hãi chiếm lấy bộ não của tôi. Đã cho mặt mũi rồi lại không cần, không biết tốt xấu. Nếu đã như vậy, thay vì cậu bị người khác ăn, thì bị tôi ăn đi. Trong đêm yên tĩnh này, tiếng âm thanh nhai xác thịt bị phóng đại vô số lần vang lên bên tai tôi. Giờ khắc này cô ta nhìn về phía tôi với ánh mắt vô cùng lạnh lẽo. Tôi đã bị bào mòn bởi một cơn đau khủng khiếp. Thân thể mất ý thức, mắt nhắm lại từng chút một. Vào lúc cuối đời, tôi vẫn có thể cảm nhận được cảm giác cơ thể mình bị xẻ toạc, nhưng không cảm thấy đau. Tôi cũng bị phân xác rồi sao? Tôi nghe ai đó gọi tên tôi, gọi tôi hết lần này đến lần khác. Trong một không gian hư vô, ngoại trừ tôi, còn có Lâm Lâm đã sớm bị quái vật kéo đi. Ánh mắt cô ấy nhìn tôi có chút oán giận, có chút kích động. Tức giận là vì lúc đầu tôi không có lựa chọn mở cửa cứu cô ấy. Cuối cùng cô nói ra một câu, ý thức của cậu cuối cùng đã trở lại. Tôi đã tìm kiếm cậu trong không gian hư vô rất lâu rồi. Tôi không bị rớt sao? Tôi hơi hoảng hốt. Cậu không sao, nhưng cậu bị thương nặng. Biểu cảm của Dư Lâm có chút kỳ lạ. Chủ nhiệm lớp đã cứu cậu. Còn cậu thì sao? Cậu cũng được cứu à? Chúng ta đều được cứu, nhưng chúng ta cũng không còn là người nữa. Ánh mắt của Du Lâm có chút né tránh. Có 3 loại quái vật trong ngôi trường này. Và những người may mắn được cứu như chúng ta sẽ không biến thành quái vật. Nhưng chúng ta không thể rời khỏi ngôi trường này. Bởi vì khi chúng ta được cứu, sau đó bị buộc phải ký hợp đồng với nhà trường. Chúng ta tồn tại để chống lại quái vật. Khi con người không xáo phạm quy tắc, khi những con quái vật muốn ăn họ, chúng ta có thể giải cứu. Con người là thức ăn của loài quái vật. Và chúng ta là những người ăn những con quái vật kỳ lạ. Tôi nghe Lâm Lâm nói những điều này, trong lòng chợt nhận ra, sau khi cậu thức dậy một lần nữa, cậu sẽ có một danh tính mới giống như tôi. Làm việc trong trường. Đến lúc đó chúng ta cùng nhau đi diệt trừ những kẻ không tuân theo quy tắc kỳ lạ đi.